Đây là một con robot này. Đó. Thế thôi là đã thanh toán xong rồi. Ban đầu Linh cứ nghĩ nó là một cái nơi bán hàng gì đó, hóa ra đây là một cái nhà vệ sinh công cộng. Nếu mà quý vị khán giả có đến với Thành Đô thì cũng đừng quên hai tòa tháp này nhé. 欢迎来到四川成都 ，Welcome to 四川成都。 Quý vị khán giả thân mến, chào mừng quý vị khán giả đến với kênh của Vương Linh Vlog. Trong tập này, Linh sẽ giới thiệu đến quý vị khán giả sự đẳng cấp của một thành phố hạng 2 của Trung Quốc. Và ngay bây giờ đây thì Linh đang có mặt tại thành phố Thành Đô, thủ phủ của tỉnh Tứ Xuyên, Trung Quốc. Nơi này cũng được coi là thủ phủ của gấu trúc, với hơn 30% số gấu trúc đang có mặt tại thành phố này. Và nơi đây cũng là 12 năm được bình chọn là thành phố hạnh phúc và thoải mái nhất Trung Quốc. Và Linh đang ở trên một cái vỉa hè thuộc thành phố này. Linh vừa ngồi một chiếc ghế gọi là chiếc ghế công cộng của họ. Đây, một chiếc ghế công cộng của họ. Và cái con đường này nó thuộc quận Tân Nam, một quận cũng cách khá là xa trung tâm của thành phố Thành Đô. Đó. Và ngay bây giờ đây thì Linh sẽ đưa quý vị khán giả chúng ta đến với điểm đến đầu tiên. Đó là công trình Global Center. Đó là một gọi là tổ hợp về trung tâm thương mại, về khách sạn, về giải trí, tóm lại là về rất nhiều thứ. Và khi mà nó khai trương vào năm 2013 thì nó đã đứng đầu về quy mô diện tích mặt sàn là hơn 1,7 triệu mét vuông. Và đến bây giờ thì nó vẫn giữ nguyên cái kỷ lục đó. Và với vốn đầu tư là 2 tỷ đô vào năm 2013. Lúc đó thì không có nhiều những công trình lớn như vậy, với số tiền lớn như vậy được đầu tư đó. Và để mà xét về sự đẳng cấp của một thành phố thì có lẽ chúng ta sẽ phải có những cái tiêu chí nhất định. Thì hôm nay Linh sẽ cùng quý vị khán giả chúng ta tìm hiểu một vài những cái tiêu chí của thành phố này để xem nó có xứng đáng là một thành phố đẳng cấp hay không. Thứ nhất, chúng ta sẽ tìm hiểu về quy hoạch của thành phố. Thứ hai là về giao thông của đô thị này. Thứ ba là về môi trường sống, về những gọi là công trình ấn tượng, hay là về văn hóa chẳng hạn đó. Và nếu như Linh có liệt kê thiếu những cái tiêu chí nào thì cũng rất mong quý vị khán giả sẽ đóng góp bình luận ở phía dưới để chúng ta cùng xem xét xem một thành phố như vậy có xứng đáng là thành phố thuộc top đầu hạng 2 của Trung Quốc hay không. Bây giờ chúng ta cùng nhau đi sang đường và sang công trình đầu tiên. Đó, mời quý vị khán giả. Đó, thưa quý vị, trong lúc chờ sang đường thì Linh sẽ cho quý vị khán giả xem một lượt vòng quanh đây đã. Thì ở xa xa kia, đó, như quý vị khán giả có thể thấy là toàn những cái tòa nhà cao tầng thôi. Và trong số đó thì còn có một cái tòa nhà mà nó có một cái khoảng không ở giữa luôn. Nó rất là lạ luôn đấy, rất là lạ mắt, độc lạ và ấn tượng. Đó. Và đây là những cái phần đường dành cho xe đạp đây. Ngoài ra thì ở kia là phần đường dành cho ô tô. Đó, con đường này không phải là một con đường lớn thuộc cái khu vực này đâu. Và đây cũng không phải là quận chính, đây là gọi là quận Tân Nam. Quận này thì là cách trung tâm cũng khoảng mười mấy km. Lát nữa thì Linh sẽ cho quý vị khán giả xem ở trên bản đồ. Đó. Bây giờ thì mình sẽ sang với công trình kia trước đã. Đây, cho quý vị khán giả xem một cái xe buýt ở đây này. Đó, nhìn này. Đó, nó dài như thế cơ. Giống như là hai chiếc xe buýt được nối liền với nhau. Và cái phía mặt trước của xe buýt ấy thì nó có một cái thiết kế là trông khá là giống với mặt của con gấu trúc. Đó, bởi vì thành phố này là thành phố của gấu trúc mà, cho nên là rất là nhiều những cái công trình hay là những cái hình ảnh liên quan đến gấu trúc thì trong cái quá trình mình di chuyển trên đường ấy, mình sẽ hay gặp phải. Chúng ta sẽ vào đây để tham quan tòa nhà một chút thôi. Sau đó thì chúng ta sẽ lại bắt đầu đi đến di chuyển đến những cái địa điểm khác. Đây là một cái tòa nhà có cái diện tích mặt sàn tới hơn 1,7 triệu mét vuông. Và nó ở bên ngoài nó rất là lớn. Mặc dù là đã xây dựng và khánh thành từ năm 2013 rồi. Tuy nhiên là cái kỷ lục về cái quy mô diện tích của tòa nhà này tính trên diện tích mặt sàn ấy thì vẫn đang là lớn nhất thế giới.
Ở đây nó là một cái tổ hợp về rất là nhiều thứ, từ trung tâm thương mại cho đến khách sạn, cho đến là khu vui chơi giải trí, hay có thể là có những cái điều khác nữa. Thì lát nữa mình vào trong ấy thì mình sẽ nhìn một cách nó rõ ràng hơn. Và như quý vị khán giả có thể thấy kìa, kia là một cái lối xuống tàu điện ngầm, xuống hoặc là lên. Tóm lại là đây là một cái lối ra và lối vào của tàu điện ngầm. Nó rất là thuận tiện. Hầu hết là ở bên cạnh những cái công trình lớn, hoặc là kể cả ở trong những cái công trình lớn luôn, thì là đều có những cái cửa xuống và cửa lên của tàu điện ngầm như vậy ở trong thành phố này. Không rõ là tòa nhà kia là tòa nhà gì, nhưng mà Linh thấy là có trình diễn ánh sáng rất là đẹp luôn, cực kỳ đẹp luôn. Lát nữa thì Linh sẽ đi ra cái hướng đó để quay gần gần thì mình mới rõ được cái tòa nhà đang sáng sáng ngoài kia kìa. Đó. Và khi mà vào đến gần với chân tòa nhà này thì mới thấy cái sự đồ sộ của nó lớn như thế nào luôn. Mặc dù đây là công trình cũng khá lâu rồi, nhưng mà đến cái thời điểm hiện tại thì nhìn nó vẫn rất là khổng lồ, rất là gọi là hoành tráng luôn. Cái khu vực cửa chính, cổng chính của nó là đây đây. Đó. Bây giờ thì mình sẽ quay quang cảnh quanh quanh đây trước một chút, xong rồi sau đó thì mình sẽ đi vào trong mọi người nhé. Thì ở ngay bên này đây thì chúng ta sẽ thấy một cái cửa hàng Huawei rất là lớn. Đó. Huawei là một trong những tập đoàn về gọi là công nghệ, cũng thuộc gọi là top đầu của Trung Quốc luôn, với những chiếc điện thoại hay là kể cả những cái dòng xe ô tô. Nếu mà người ta bước vào là bước vào cái cổng chính này, nhưng mà lúc nãy Linh vào Huawei trước cho nên là ở trong này nó sẽ như thế này. Đẹp thôi rồi luôn. Cái khu vực này là khu vực của trung tâm thương mại. Đó, ở đây nó còn có một cái bể bơi hình như là đang là lớn nhất thế giới ở trong nhà nữa, nhưng mà không rõ là nó ở hướng nào nữa. Ui, hoành tráng thế. Nếu mà để đi khám phá hết cả một cái tòa nhà như vậy thì rất là khó, cho nên là Linh chỉ đi vào loanh quanh khoảng 5-10 phút thôi quý vị nhé. Sau đó thì mình còn phải đi những cái công trình khác, chứ không thể nào mà chỉ dựa trên một cái tòa nhà như vậy và mình nói rằng là đây nó là thành phố đẳng cấp được, đúng không ạ? Đó. Tóm lại thì là rất là đẹp. Trời ơi. Ở đây thì nó bao gồm khách sạn nữa, cho nên là những cái cửa kia Linh nghĩ rằng là những cái cửa để lên khách sạn. Cái cầu thang cuốn này cũng rất là cao luôn. Đây, chúng ta đứng bên này và nhìn sang cái hướng cầu thang cuốn của bên kia kìa. Đó, rất là cao đấy. Đi mãi chưa đến bên trên luôn. Đây là một con robot này. Đó. Con robot này thì không biết là chức năng nhiệm vụ của nó là gì nữa. Nếu mà chúng ta đi đến những cái khu vực tàu cao tốc, ga tàu cao tốc, hoặc là đi đến những cái khu vực sân bay của thành đô này chẳng hạn, thì chúng ta sẽ dễ bắt gặp những cái con robot hơn. Ví dụ như là nó sẽ hỗ trợ xách hành lý này, hướng dẫn lối đi này, đó, hay là về an ninh này, đó. Đó. Xem nó có đứng không. Đấy. Khi mà Linh đứng trước nó thì nó, tại vì nó có cái cảm biến ấy. Đấy, nó còn nói chuyện với mình luôn. Có nghĩa là tóm lại là chắc là đây là những cái món đồ nó bán. Đó, những cái món đồ nó bán. Rất là hay. Khu này là khu ăn uống rồi. Chúng ta sẽ ra ngoài thôi. Đây, chúng ta sẽ cùng nhìn ngắm lại tòa nhà này một lần nữa vào buổi tối mọi người nhé. Đây, Global Center. Đó, và bây giờ mời quý vị khán giả cùng Linh di chuyển đến địa điểm khác thôi.
Thưa quý vị, lúc nãy thì Linh đã bắt đầu đi từ cái vị trí này đó, và bây giờ thì Linh đang quay lại để mình có thể đi đến cái khu gọi là Trấn Tu SKP này này. Đó, đây cũng là một cái tổ hợp về trung tâm sắm những thương hiệu xa xỉ cao cấp, cũng như là có những cái điểm check-in rất là độc đáo của thành phố này. Và ngay ở đây thôi, một con đường thì quý vị khán giả đã thấy rồi, con đường dẫn vào đó. Đây, nó với hai cái bên là rất là đẹp luôn, và cũng không biết là dùng từ gì để mà miêu tả nữa. Bây giờ thì chúng ta sẽ đi đến cái khu mua sắm này trước. Thì nó cũng có thể là nó ngay ở dưới cái lối đi này thôi. Đó. Wow, cái khu này nó thiết kế cực kỳ là ấn tượng luôn, rất là đẹp mắt luôn quý vị ạ. Bên kia thì là một cái tòa nhà lớn, một tòa nhà lớn và cũng là trung tâm về thương mại. Tuy nhiên ấy, cái tòa nhà đó là đã được xây dựng lâu rồi. Còn cái khu này thì Linh nghĩ rằng là nó chưa gọi là quá là lâu đâu, chắc là trong vòng khoảng vài năm trở lại đây thôi. Đó, vậy nên là nhìn cái cách thiết kế về kiến trúc ấy, cảm giác nó vô cùng là hiện đại luôn. Đẹp mắt thật đấy. Những cái đây, những cái này đây, chỉ cần đứng với những cái này thôi để mà chụp hình thì cũng đã gọi là rất là sang chảnh rồi. Đây, ví dụ như bên này này, có người đang chụp hình này. Đó. Và đây, wow, quá là ấn tượng luôn. Một cái trung tâm mua sắm đẹp mắt thật sự. Đẹp quá. Không rõ là họ đã xây dựng cái khu này lâu chưa, nhưng mà phải nói là cách thiết kế kiến trúc của cái khu này đẹp mắt vô cùng luôn. Ở trên này thì thấy hầu hết là thời trang. Hầu hết là thời trang. Đi vào hướng trong kia thì sẽ là ăn uống. Và đây có một cái cửa hàng DJI này. Đó, cửa hàng mà chiếc máy Linh đang sử dụng chính là của DJI đây. Trời ơi, cái khu trung tâm thương mại này nó đẹp vô cùng luôn. Và đây có tên là Trấn Tu SKP. Thì nó cùng với là SKP ở Bắc Kinh, nó là cùng một hệ thống với nhau. Đó, cùng một hệ thống với nhau. Và đây thì chuyên là những gọi là về thời trang cao cấp này. Xong rồi thì là có cả những cái trải nghiệm khác nữa, ví dụ như là triển lãm về nghệ thuật hay là những cái khu vực mà liên quan đến giải trí nữa. Đẹp chưa? Những cái con đường để chúng ta có thể đi lại này. Nếu mà chúng ta đi lên đây là lên mặt đất đấy. Cái cách thiết kế trong này đẹp thật sự luôn. Wow, trông nó hiện đại vô cùng luôn. Ôi, nó đẹp quá. Đấy, chụp ảnh ở đây thôi là gọi là bao sang chảnh luôn. Wow, đẹp. Đấy, khi mà chúng ta đứng ở đây lại còn có một cái lối cầu thang bộ để đi lên, và nó đúng đối diện với cái tòa nhà Global Center luôn. Đó. Bên kia thì nó thuộc diện là cổ kính rồi, lâu đời rồi. Những cái thương hiệu lớn ví dụ như là Prada này, Gucci này, Linh thấy Chanel này. Đó, Linh thấy những cái logo ở bên kia hết. Đây là một khu vực ngồi công cộng mọi người ạ. Công cộng nhé, không phải là của một quán cà phê hay là gì đâu nhé. Chúng ta hoàn toàn có thể vào đây ngồi free luôn. Đây là khu vực khuôn viên công cộng. Họ làm những cái ghế này rất là thoải mái luôn. Buổi tối mà ví dụ nhà mà gần đây thì ra đây ngồi hóng mát cũng hay. Và thưa quý vị khán giả, kia kìa, ở ngoài kia kìa, quý vị khán giả có nhìn thấy không? Những cái chiếc cột kìa. Đấy chính là cái biểu tượng mà rất là nổi tiếng của thành phố Thành Đô đấy. Lát nữa Linh sẽ đi đến chân những chiếc cột đấy, hoặc là đến sát với đó thì mình chụp ảnh sẽ rất là đẹp. Một cái biểu tượng của thành phố này. Và những người trẻ, đặc biệt là những người trẻ khi đến với Thành Đô thì họ sẽ lui tới để họ chụp hình.
Đó, một tỷ soái tỷ luôn. Nhìn là đã biết là giàu sang phú quý rồi. Bên này thì là những thương hiệu về túi xách. Hầu hết là Linh thấy bán túi xách. Cũng không phải đâu. Tất cả nó đều là thời trang. Có nghĩa là nó bao gồm cả túi xách, cả quần áo đầy đủ, mọi thứ luôn. Và không chỉ là ở trên này đâu mọi người nhé, mà nó còn ở cả bên dưới tầng này cơ. Kia kìa, kia kìa, kia là Burberry. Burberry, Saint Laurent. Đó, Linh thì không có sử dụng đồ hiệu cho nên là mình đọc thì nó cũng mất đi cái sự sang chảnh của đồ hiệu. Đây, một cái biểu tượng của thành đô, nó ghi là trống tu. Đó, trống tu là pinyin, có nghĩa là khi mà đọc thành đô bằng tiếng Trung Quốc chúng ta sẽ đọc là trống tu. Đẹp quá đi. Ở đây nó có những cái tia nước nó phun xuống, sau đó là cũng đơn giản là nó kết hợp với những cái đèn led thôi, nhưng mà nó trông vừa đơn giản nhưng mà nó lại rất là sang trọng là như thế. Đẹp quá. Quay mỗi hai khu này thôi mà đã từng này thời gian rồi thì không rõ là lấy thời gian đâu để có thể là quay những cái khu khác nữa. Nhưng mà bởi vì nó đẹp quá mọi người ạ, và có quá nhiều thứ để nói. Thưa quý vị, là Linh nghĩ rằng là Linh nên lên cái hướng trên kia thôi. Mà dưới kia nó còn có một cái gì đó rất là ấn tượng. Một cái cửa vào và với một cái kiến trúc gì đó ở ngay phía đằng trước cửa thôi, chỗ kia kìa. Từ xa là mình thấy khá là ấn tượng rồi. Quần áo trong này thì chắc là tính phải bằng tiền chục triệu đổ lên mất. Đây, nó không chỉ đâu đơn giản là như những hình ảnh vừa quay, mà nó còn có cả một con đường ở bên dưới này này, và còn chưa rõ là trong này là gì. Đó, nó có rất là nhiều những lối đi cực kỳ là thuận tiện luôn. Đó, những cái lối này là những cái lối đi bộ để lên trên này. Rất là đẹp luôn, và khá là nhiều người đang chụp hình ở trên đó đấy. Ở đây thì không rõ là mất tiền gì không, chắc là không đâu. Trong này chủ yếu là nước hoa mọi người. Wow, có nước hoa thơm phưng phức. Thơm phưng phức. Nhưng mà Linh cảm giác là tất cả những cái sản phẩm ở cái khu vực trung tâm này thì đều không hợp với mình. Đều không hợp, bởi vì là mình không thể có tiền để mua những cái sản phẩm này. Vậy nên là mình sẽ đi lên trên này để quay những cái hình ảnh khác. Cứ coi như là nó không hợp thôi, chứ còn thực sự là đồ thì nó là quá là đẹp đi. Và đây thưa quý vị khán giả, hãy nhìn xem, một con xe Porsche vô cùng đẹp luôn đang đỗ ở kia. Có lẽ là của một ông bà chủ cửa hàng nào đấy ở quanh đây. Kìa kìa, đầy mấy con xe đẹp luôn. Con đầu tiên là chắc là Porsche. Còn con cuối cùng kia con cuối cùng kia Linh cũng quên mất tên rồi. Chỉ biết là nó rất là đẹp thôi, đều là siêu xe cả. Đây, những người thanh niên thì sẽ hợp ở trên này hơn, bởi vì đa phần chúng ta đều là những người ít tiền. Vậy nên là chúng ta chỉ đến đây và chơi, chụp ảnh thôi. Và cả bên này đây toàn xe xịn thôi mọi người ạ. Kia kìa. Quý vị khán giả, trong video thì khó nhìn lắm, nhưng mà Linh ở bên ngoài thì Linh có nhìn thấy những cái thương hiệu xe. Ví dụ như kia là có Mac này. Còn con đằng gần nhất là cũng không rõ nữa. Con Mac thì cái logo nó rất là rõ, cho nên là có thể nhìn được cả ba cái xe hướng trên kia đều là xe đẹp, xe xịn.
Đó. Đây là một bạn nữ cover theo kiểu là Nhật Bản. Đấy, cái khuôn viên của nó đẹp vô cùng luôn. Đó, và đây là những cái cột mà rất là nổi tiếng ở Thành Đô. Những cái cột đó thì không biết là họ làm những cái cột này mang cái ý nghĩa gì nữa. Linh cũng không rõ là người ta làm cái này với một cái ý nghĩa như thế nào nữa. Chỉ biết là nó có những cái tia nước phun ra này, sau đó là có những ánh đèn đủ màu sắc này. Và nó thu hút rất là nhiều bạn trẻ đến chụp ảnh. Nhìn như này thì mình cảm giác như là có thể là mình đoán đúng đấy. Có nghĩa là nó giống như là những cái thân cây trúc ấy. Bởi vì thành phố này nó liên quan đến gấu trúc mà, nên biết đâu là đây là người ta làm dựa trên mô phỏng là những cái cây trúc. Bởi vì có những cái khúc cây ấy, đó. Wow. Vào gần thì mới thấy là những cái cột này cũng khá là cao. Đẹp lắm ấy, nơi này hầu hết là người trẻ chụp thôi này. Đẹp lắm. Bây giờ á, Linh mà vào gần hơn thì cũng không được, bởi vì là máy mình là đồ về công nghệ mà, cho nên là dính nước vào là sợ là nó sẽ không sợ nó sẽ bị hỏng thôi, đơn giản là sợ nó bị hỏng thôi. Nhưng mà khi mà đứng ở xa là nó nhìn như thế này đây. Và kể cả vào gần hơn thì là quay nó cũng rất là khó để hình dung được. Quay từ xa thì còn nhìn còn dễ hơn. Đó. Khu này gọi là Chengdu SKP mọi người nhé. SKP. Đó, khi mà đến với thành phố này thì quý vị khán giả gõ vào bản đồ là SKP thì nó sẽ chỉ đường đến đây thôi. Và ở ngay dưới cái khu vực mình đang đi lại đây này thì nó có cái nhà ga tàu điện ngầm luôn, cho nên là gọi là bắt tàu một cái, lên tàu một cái là đến tận đây luôn. Rất là mát luôn. Những ngày hè mà ra đứng ở tại đây gọi là hóng cái hơi nước này thôi là cũng hay đấy. Đây này, nó bắn cả khói tung tóe lên này. Đó, đông chưa? Và đây thưa quý vị, đây chính là bản đồ của thành phố Thành Đô đây. Quý vị khán giả sẽ thấy rất là nhiều những cái vòng tròn bao quanh một cái điểm trung tâm ở giữa đây. Đó. Và cái vị trí Linh đang ở đây là cái vị trí có cái chấm xanh này này. Đó. Và bây giờ thì Linh sẽ di chuyển đến trung tâm của bản đồ bằng một hệ thống tàu điện ngầm ở ngay dưới lòng đất. Và cái ga của nó thì là ngay đây thôi. Đó. Bây giờ thì mời quý vị khán giả cùng Linh nha, sẽ di chuyển đến đó. Đó. Bên phải này là khu SKP này. Đó. Bên phải này chính là SKP đây. Còn ngay bên trái này thôi thì lại là khu của Global Center này. Đó, và bây giờ Linh sẽ xuống tàu điện ngầm. Và đúng là cũng có nhiều người chưa phân biệt được giữa tàu điện ngầm và tàu cao tốc. Thì tàu điện ngầm ấy là cái gọi là những cái đường tàu metro nó đi ở trong khu vực trung tâm thành phố là chính mọi người nhé. Có nghĩa là nó sẽ đi ở xung quanh cái cự ly ngắn thôi. Đó, và cái tốc độ nó sẽ khoảng tầm 80 km/h. Đó, việc Linh ở những cái trung tâm thành phố thì Linh hay di chuyển bằng tàu điện ngầm là chính. Còn để mà đi xa ấy, thì chúng ta sẽ sử dụng tàu cao tốc. Và Linh cũng thường xuyên di chuyển giữa tỉnh thành này đến tỉnh thành khác của Trung Quốc là bằng tàu cao tốc. Và ngay bây giờ đây thì thưa quý vị khán giả, đây quý vị khán giả có nhìn thấy không? Đây là một ga tàu điện ngầm này. Nó đẹp không? Wow. Và ở mỗi ga tàu ấy thì cái sự trang trí, cái sự bố trí, cái kiến trúc nó lại khác nhau.
Đó. Và cực kỳ là đông người mọi người nhá. Nó chẳng qua cái giờ này của Linh đang ở đây là nó cũng khá là muộn rồi. Bây giờ đã là 21 giờ 53 phút rồi. Đó. Và cái khu vực này cũng không phải là cái khu vực ở gần quá là trung tâm. Từ đây đi đến cái vị trí trung tâm thành phố bằng tàu điện ngầm thì sẽ khoảng 11,7 km. Đó. 11,7 là cái thấp nhất đây này. Quý vị khán giả có nhìn thấy không? Đây 11,7 cung lý. Đó, dịch ra là cung lý. Linh sẽ dịch ra tiếng Việt cho quý vị khán giả xem. Đó, 11,7 km. Đó. Và nó là một cái đường thẳng, bởi vì là đây mọi người cũng có thể đã nhìn thấy lúc nãy như Linh chia sẻ thì là cái bản đồ của thành đô ấy, nó là những cái vòng tròn như vậy. Cái đường vành đai nó cứ là vòng tròn như vậy thôi, cho nên là cái việc di chuyển ở trong thành phố này rất là đơn giản. Và việc chúng ta mua vé thì cũng rất là đơn giản, chúng ta sẽ mua bằng những chiếc máy này. Đó. Nếu mình không biết tiếng Trung, mình sử dụng tiếng Anh. Đó, và cái khu vực trung tâm đó thì là nó sẽ ở line 1. Line 1 có nghĩa là chúng ta sẽ chọn line 1 ở đây. Đây, line 1. Và cái khu vực trung tâm đó thì có tên là Thiên Phủ Square. Đó, Thiên Phủ Square. Và sau đó thì mình ấn thanh toán thôi. Đó, Linh sẽ mất 4 tệ để có thể di chuyển từ đây đến đó. 4 tệ thì tương đương với khoảng 15.000 mọi người ạ. Cho 11,7 km. Đó, mình thanh toán bằng cách là đây này. Đây là cái mã của mình này. Sau đó mình chỉ cần thế thôi là đã thanh toán xong rồi. Đó. Xong thì nó sẽ có cái thẻ ra. Và sau đó mình dùng cái thẻ này để đi vào phía bên trong thôi. Thì coi như là khoảng 1.300 đồng cho 1 km thôi mọi người ạ. Rất là rẻ luôn. Và kể cả là không chỉ tàu điện ngầm mà tàu cao tốc thì cũng như vậy luôn. Đó, và dù qua bất kể cái cửa nào thì chúng ta vẫn cần phải quét cái đồ đạc ở đây. Đó. Đó, họ sẽ quét một cái. Ok. Đó, rất là đơn giản thôi. Nếu mà trong này có cục sạc hay là có nước thì là họ sẽ kiểm tra. Nhưng mà nó cũng tùy. Có những chỗ thì người ta cũng không kiểm tra đâu. Sau đó thì đi vào đây thôi. Đó. Để nói về sự đẳng cấp của một thành phố thì có lẽ cái phương tiện giao thông nó dễ dàng di chuyển cũng là một trong những cái tiêu chí để chúng ta có thể đem đó làm cái thước đo, đúng không ạ? Và nhà ga thì nó rộng rãi, thoáng mát, sạch sẽ như vậy. Rất là rẻ luôn đấy, thực sự là như vậy. 1.300 đồng cho 11,7 km. Chúng ta sẽ xuống line 18 là đây. Xuống line 18 là ở đây. Ở thành phố này nhá, không chỉ là có tàu điện ngầm đâu, nó còn có những cái phương tiện xe công cộng, đó là những cái chiếc xe đạp. Thì có lẽ là nếu mà quý vị khán giả xem tập trước thì đã thấy Linh đi xe đạp rồi. Xe công cộng ở trên đường phố rất là nhiều. Và tùy thành phố, có những thành phố thì sẽ có xe đạp này, hay là có những thành phố thì sẽ có xe máy điện. Đó. Và gần như là ở tất cả mọi thành phố đều có những cái loại xe đấy để cho thuê thôi. Đó. Trừ một số có nghĩa là một số quận nào đó ở những cái thành phố giống như là cái thành phố Trùng Khánh trước đó Linh quay ấy, là do cái địa hình nó hầu hết là đồi núi đều là dốc. Vậy nên là trừ một số quận sẽ không có những phương tiện công cộng này, nhưng mà nó lại có một cái hệ thống tàu điện ngầm và hệ thống cầu thang điện ở trong trung tâm thành phố rất là nhiều. Đó. Thực sự là việc di chuyển, chưa nói đến những vấn đề khác, vấn đề di chuyển đi lại ở một đất nước giống như đất nước Trung Quốc, nó thực sự là dễ dàng và đơn giản. Đó. Bây giờ nhé, hai bên đều có tàu. Một bên như thế này, đó, một bên như thế này. Và bên còn lại thì như thế này. Bây giờ chúng ta nhìn đường thôi. Chúng ta sẽ chọn xem là chúng ta phải đi hướng nào. Đó. Tốc độ dưới lòng đất nhưng mà đi nhanh lắm mọi người ạ. Cho nên là nếu mà ở Trung Quốc thì di chuyển bằng cái này là tiện lợi nhất đấy. Nhất là ở những cái thành phố mà nắng nóng giống như là Thành Đô hay là Trùng Khánh thì lên tàu điện ngầm, xuống tàu điện ngầm là hợp lý nhất. Nó xuống đây rất là mát mẻ luôn. Lên tàu cũng rất là mát mẻ và nó không bị say, tại vì gần như chắc là nó đi thẳng. Vậy nên là nó không say. Giờ này thì cũng không phải là quá đông nữa rồi. Đó, tàu này thì rất là rộng. Có những cái máy mình còn không rõ là nó để làm gì luôn đấy. Đông lắm mọi người ạ.
Lúc nãy đi line 18 thì vắng hơn, còn cái trục đường của cái line 1 này thì gần như là sẽ đông khách hơn rất là nhiều, lúc nào cũng như vậy. Đấy, những cái người mà đi ví dụ ra bến tàu, bến xe chẳng hạn, họ cũng đem vali đi này, cũng lấy đồ lên này. Khi mà Linh đi ở những cái thành phố khác, Linh còn thấy là những cái người dân ấy, người ta còn vác cả cái giỏ hoa quả lên để đem đi bán cơ, và cũng đi tàu điện ngầm này luôn. Nó đi bằng cái này thì nó vừa nhanh, vừa rẻ, và vừa mát mẻ. Đấy, còn nếu mà đi bên trên thì những cái thành phố nào mà nóng giống như là Trùng Khánh hay là Thành Đô này thì mệt lắm. Đông nghịt người luôn. Đó, thưa quý vị, Linh đã đến khu vực trung tâm của thành phố Thành Đô rồi, và nơi này có tên là Quảng trường Thiên Phủ. Và quảng trường này thì ở ngay trên đầu này thôi, có nghĩa là ở trên mặt đất, còn mình thì đang ở dưới lòng đất. Đó, chúng ta chỉ cần lên trên thôi là đã ra đến trung tâm của thành phố rồi. Việc di chuyển từ cái chỗ SKP đó đến đây thì cũng rất là nhanh, với một chi phí theo Linh nghĩ là rất là rẻ. Đó. Đây, quảng trường khi mà Linh đạp xe này, đó. Giờ này người ta phun nước lên trông cũng rất là đẹp mắt. Và bên này là tượng của ông Mao Trạch Đông đây. Đó, việc Linh di chuyển ở thành phố này sẽ là chủ yếu là bằng những chiếc xe công cộng như thế này và phương tiện tàu điện ngầm, cũng như là nếu mà đi xa thì sẽ là đi tàu cao tốc. Đó, rất là thuận tiện luôn. Mỗi lần đi xe như vậy thì đi cái xe đạp này thì quét mã thôi, và người ta sẽ tính theo thời gian. Giả sử như là 15 phút là bao nhiêu tiền, hay là 30 phút là bao nhiêu tiền chẳng hạn. Thì mỗi ngày mà cứ đi lại nhiều là tính ra là cũng tốn tiền phết đấy. Nhưng mà nếu mà chỉ là mình đi những đoạn ngắn thôi, hay là thỉnh thoảng đi thôi thì thấy rất là tiết kiệm. Bởi vì Linh là quay YouTube mà, cho nên là cứ phải đi từ chỗ này đến chỗ kia, xong lại từ chỗ kia lại đến chỗ này, ví dụ vậy. Cho nên là rất là tốn tiền cho cái việc là di chuyển ở trên đường. Nhưng mà nếu mà đi bằng tàu điện ngầm thì nó sẽ đỡ hơn. Đó, và nó cũng mát mẻ hơn rất là nhiều. Tuy nhiên là nếu mà đi tàu điện ngầm thì lại không quay được những cái nội dung ở bên ngoài. Đó, vậy nên là phải kết hợp cả hai. Đây là một đoạn đường ở trong trung tâm của thành phố. Và Linh sẽ đi qua khoảng 3-4 công trình gì đó đặc biệt nổi bật của thành phố này. Đó. Chứ còn ở đây thì có rất là nhiều những cái tòa nhà đẹp luôn. Đẹp, ấn tượng, độc đáo luôn. Tuy nhiên là trong một video thì không thể nào mà diễn tả, không thể nào mà quay hết và đăng lên hết để chia sẻ đến quý vị khán giả được. Nếu mà nói về GDP thì Thành Đô này có GDP là khoảng từ 14.000 cho đến 18.000 đô một năm. Đấy là tính của năm 2024. Đó. GDP trên đầu người của năm 2024 là khoảng 18.000 đô mọi người ạ. 18 đến 20.000 thì đúng hơn, 18 đến 20.000. So với những thành phố hạng nhất thì cái GDP đầu người thì nó còn cách khá là xa. Ví dụ như là so với Thâm Quyến, Thượng Hải chẳng hạn thì chưa thể nào mà bằng được. Đó, nhưng mà Thành Đô này thì cũng có thể coi là một cái thành phố hạng nhất mới rồi, chứ không chỉ đơn thuần là hạng 2 nữa. Đấy, đây là theo gọi là cách đánh giá nhìn nhận của người Trung Quốc thôi. Đấy, một cái cảnh nó thật sự là khác biệt này. Đó, cô này cô còn phải sử dụng những cái chiếc xe như vậy để chở những cái tấm bìa các tông. Đó, trong khi ở xung quanh đây thì đều là những tòa nhà cao tầng, hay là nhìn cuộc sống có vẻ rất là rất là hiện đại, rất là phát triển đấy. Đó, vậy nên là dù là ở bất kỳ đâu, kể cả Việt Nam, Trung Quốc hay ở bất kỳ quốc gia nào, thì Linh nghĩ rằng là sự giàu nghèo nó luôn có. Đó, chứ không thể nói rằng là Trung Quốc nó rất là giàu hay nó rất là nghèo hay như thế nào cả. Hay kể cả phương Tây cũng như vậy thôi. Linh nghĩ rằng là ở đâu cũng có người này người kia. Đó, cái điều đó thì không bao giờ là sai được. Chỉ có điều là
cái sự phân hóa về giàu nghèo ở đâu nó rõ rệt và nó sâu sắc hơn thôi. Thưa quý vị, khi mà đạp xe đến đoạn đường này thì mình mới hiểu tại sao là Thành Đô nó là một trong 5 trung tâm kinh tế lớn của Trung Quốc. Trời ơi, cả hai bên đường này đều là những cái tòa nhà rất là lớn luôn. Và phía đằng trước kia thì lại còn có một cái tháp đôi. Và tháp đôi này thì có tên là tháp đôi Kính Nam hay là tháp đôi Thành Đô. Đây cũng là một biểu tượng rất là đặc trưng của thành phố này. Cứ mỗi buổi tối đến là sẽ có rất là nhiều người họ đổ ra cái con đường này để có thể là tìm những điểm đứng đẹp để có thể check in với hình ảnh của cái tòa tháp đôi này. Đó, ở trên đó thì sẽ có biểu diễn gọi là nghệ thuật bằng màn hình, bằng những cái đèn led đó. Tất cả những xung quanh đây này toàn là những ngôi nhà, những cái trung tâm thương mại lớn thôi. Và trong cái khu này nó cực kỳ là phát triển luôn. Đó, đằng trước hay đằng sau Linh cũng vậy, một đoạn đường dài khoảng tầm 2 km thì cả hai bên đều là những cái tòa nhà lớn. Và đây chính là trung tâm tài chính mới của thành phố Thành Đô này. Đây là khu mới. Đẹp, thật sự là đẹp. Đó. Đây là của ai Trấn Tu, tôi yêu Thành Đô. Đó, có hình ảnh của những chú gấu trúc kìa. Đấy. Và phía trước đây là một cái cây cầu trên cao, gọi thôi, nhưng mà người ta thiết kế cũng rất là đẹp mắt để người dân có thể là, thứ nhất là có thể đi lại qua đường, thứ hai là người ta làm thành một cái điểm gọi là để có thể là check in với cây cầu từ xa luôn. Trời ơi, đến đây rồi mới hiểu tại sao Thành Đô là một gọi là một trong những trung tâm kinh tế lớn. Có rất là nhiều hình thù đẹp mắt được trình chiếu ở trên này. Người ta trình diễn LED hay thật. Không ngờ là người ta cũng lôi những cái đồ lên để bán hàng rong luôn này. Đó. Từ nước cho đến là đây là nước, là chè. Đây là những con Labubu. Đó. Nhà nào mà có trẻ con là sẽ biết cái con này. Đó, khi mà đứng ở bên vị trí này thì chúng ta sẽ thấy nhiều người hơn. Bởi vì là ở góc này thì chụp ảnh nó sẽ đẹp hơn so với là cái đoạn đường ở trên kia. Đó là đẹp lắm. Đây là tháp đôi ở Thành Đô Tứ Xuyên mọi người nhé. Đó. Nếu mà quý vị khán giả có đến với Thành Đô thì cũng đừng quên hai tòa tháp này nhé. Đây là một cái địa điểm check-in rất là nổi tiếng đối với người dân ở Trung Quốc đó. Đó.
Đây là cái khu vực gần với chân của hai cái tòa tháp này. Và ở bên này thì có một cái công trình như này. Ban đầu Linh cứ nghĩ nó là một cái nơi bán hàng gì đó, hóa ra đây là một cái nhà vệ sinh công cộng. Cái toilet này nó công nghệ thật đấy chứ. Đó. Trong đây thì nó còn có smart toilet này. Rồi thì là những cái gì không biết nữa. Trông rất là hiện đại luôn. Đây, chốt cửa lại như này. Sau đó thì có nơi rửa tay này, có để hong tay này. Đó. Đó. Đây là lấy xà phòng. Khi mà sang Trung Quốc ấy, thì mình chăm chỉ hơn trong cái việc là đạp xe hay là đi những cái phương tiện ở trên mặt đất, giống như là xe máy điện hay là xe đạp. Cũng bởi vì một phần nữa cũng là do cái gọi là họ có nhiều cây xanh trồng bên cạnh đường. Đường phố nó cũng rộng rãi và sạch sẽ. Đó. Thì đây cũng là những cái yếu tố rất là quan trọng để chúng ta lựa chọn cái phương tiện đi lại, phương tiện về giao thông. Vâng thưa quý vị, bây giờ thì Linh đã quay trở về với cửa khách sạn ở đây rồi. Và thông qua những hình ảnh, những thước phim mà Linh quay ở trong tập này thì quý vị khán giả có thấy thành đô đẳng cấp không ạ? Đó. Dựa trên những cái tiêu chí đó thì Linh nghĩ rằng là nó cũng đáp ứng được một cái phần nào để chúng ta thấy được một thành phố vừa hiện đại, vừa năng động, vừa phát triển, cũng như là một cái thành phố vẫn có những cái nét văn hóa đặc trưng riêng của nó. Và đây cũng chỉ là một cái góc nhìn, một cái quan điểm của Linh thôi. Và có lẽ là còn thiếu những cái góc nhìn khác nữa. Vậy nên là nếu quý vị khán giả có những quan điểm như thế nào thì xin mời hãy bình luận xuống phía dưới để Linh cũng như là những khán giả khác có thêm thông tin, có thêm những cái góc nhìn nó đa diện hơn, nó đa chiều hơn. Và chắc chắn là những cái video sau thì Linh sẽ làm tốt hơn. Cảm ơn quý vị khán giả rất là nhiều. Xin chào và hẹn gặp lại.